Thưa bà con nông dân, quý vị và các bạn, trong vụ đông xuân 2012-2013, do lường trước tình hình thiếu nước tưới phục vụ sản xuất sẽ xảy ra, nên ngành nông nghiệp và các địa phương trong tỉnh đã chủ trương thực hiện biện pháp chuyển đổi cơ cấu cây trồng. Nhiều diện tích sản xuất lúa không đảm bảo nước tưới đã chuyển sang trồng cây trồng cạn. Việc chuyển đổi này không những đã tiết kiệm được nước tưới mà còn góp phần mang lại hiệu quả kinh tế cao, điển hình là huyện Phù Cát. Trong thời gian qua, mặc dù tình hình sản xuất nông nghiệp còn gặp nhiều khó khăn, song nhờ bám sát và thực hiện kịp thời tinh thần chỉ đạo của tỉnh trong việc tiếp tục chuyển đổi cơ cấu cây trồng phù hợp với điều kiện sản xuất của từng địa phương, huyện Phù Cát đã từng bước chuyển dịch cơ cấu cây trồng theo hướng nâng cao hiệu quả kinh tế và hướng đến hình thành các vùng nguyên liệu chuyên canh mang tính hàng hóa gắn với chế biến và thị trường tiêu thụ. Nhờ bà con nông dân ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật và sản xuất, nên năng suất và sản lượng cây trồng ngày càng tăng, góp phần xóa đói giảm nghèo và giải quyết việc làm cho nhiều lực lượng lao động ở nông thôn. Sản xuất nông nghiệp phát triển toàn diện, tốc độ chuyển đổi cơ cấu cây trồng tăng theo hướng tích cực. Trong quá trình sản xuất đã hình thành và xuất hiện nhiều mô hình đạt hiệu quả kinh tế cao, tạo cơ sở để huyện Phù Cát tiếp tục chuyển đổi những diện tích sản xuất không đảm bảo nước tưới. Vụ đông xuân 2012-2013, huyện Phù Cát đã thực hiện chuyển đổi được 896 ha, trong đó có 431 ha đang sản xuất lúa và 465 ha đất trồng mì hiệu quả thấp chuyển sang làm các loại cây màu như lạc, ngô lai, hành, ớt. Những xã chuyển đổi mạnh là Cát Tài, Cát Trinh, Cát Hiệp, Cát Sơn, Cát Lâm và Cát Hải. Trên địa bàn Cát Tài là có được là tổng cộng là 619 ha, cho nên đất sản xuất là trồng lúa. Mà do điều kiện chuyển đổi mang lại kinh tế hiệu quả thì chuyển được trong năm 2012 chuyển được 136 ha và đem lại những mô hình rất là hiệu quả, tăng thu nhập người nông dân, đạt giá trị từ 150 đến 200 triệu trên 1 ha. Trong thời gian đến, trong biến đổi khí hậu nắng hạn hiện nay thì Ủy ban xã tập trung chuyển đổi mạnh phải đạt là 200 ha. Trong đó tập trung chuyển đổi về cây đậu phộng, là cây đậu phộng mang giá trị kinh tế hiệu quả cao nhất. Cũng trong vụ đông xuân năm nay, huyện Phù Cát đã triển khai thực hiện chương trình xây dựng cánh đồng mẫu lớn trồng đậu phụng ở hai xã Cát Trinh và Cát Hiệp với diện tích hơn 100 ha trồng giống đậu phụng HL25 và đậu phụng mỏ két. Chương trình cánh đồng mẫu lớn thực hiện là việc hình thành vùng sản xuất hàng hóa tập trung gắn với chế biến tiêu thụ sản phẩm, là một giải pháp quan trọng lâu dài, góp phần tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa hiệu quả bền vững. Mục tiêu của việc xây dựng cánh đồng mẫu lớn là thực hiện quy trình kỹ thuật sản xuất khép kín với sự liên kết của 4 nhà. Mới đây, huyện Phù Cát đã tổ chức hội nghị đánh giá cánh đồng mẫu lớn sản xuất đậu phụng vụ đông xuân 2012-2013. Nông dân tham gia mô hình được huyện Phù Cát và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ tổng hợp Hùng Mạnh hỗ trợ quy trình kỹ thuật bón phân đạm lân kali có sử dụng phân sinh học web, bón hữu cơ mùng dừa có sử dụng phân sinh học web, bón phân hỗn hợp NPK có sử dụng phân sinh học web. Kết quả cho thấy, diện tích đậu phụng áp dụng 3 quy trình nói trên đều giảm được chi phí đầu tư, năng suất và hiệu quả kinh tế cao hơn ruộng đối chứng. Trong đó, quy trình bón mùng dừa và sử dụng phân sinh học web đạt hiệu quả cao nhất. Áp dụng quy trình này, nông dân giảm được chi phí đầu vào do không phải bón đạm, lân kali và hạn chế được đậu phụng chết ẻo. Năng suất đậu phụng đạt 38,9 tạ một hecta, cao hơn ruộng đối chứng gần 4 tạ một hecta. Với giá đậu hiện nay 2.200 đồng một ký, nông dân có doanh thu 86 triệu đồng một hecta, lãi ròng gần 53 triệu đồng một hecta. Hầu hết nông dân tham gia mô hình đều rất phấn khởi bởi mô hình đạt hiệu quả kinh tế cao, đồng thời đề nghị huyện, xã và doanh nghiệp tiếp tục hỗ trợ nông dân mở rộng diện tích sản xuất đậu phụng, áp dụng quy trình bón hữu cơ mùng dừa có sử dụng phân sinh học web. Quá trình sản xuất nông nghiệp thì cây lúa là năng suất chỉ có 42 tạ trên 1 hecta. Thì so với cái chuyển đổi cái cơ cấu mùa vụ cây trồng mà cây đậu phộng của thôn Phú Kim, xã trên hiện nay đã lên gần 245 hecta và năng suất xấp xỉ là trên 40 tạ, 41 tạ trên 1 hecta. Thì so sánh với cây lúa với cây đậu phộng thì sản lượng và năng suất thì ngang nhau, nhưng mà giá trị cây đậu phộng thì tính ra thì như vậy thì xấp xỉ là trên 80 triệu đồng trên 1 hecta so với cây lúa. Mà cây lúa thì xấp xỉ chỉ có 17 triệu trên 1 hecta. Vì vậy thì cái quyết định cái cây đậu phộng là cây
trồng chính ở cái đất cát bạc màu của thôn Cô Kim. Và cánh đồng mẫu lớn cây lạc thì hiện nay chỉ có 2 cánh đồng mẫu lớn với quy mô 100 hecta, tập trung ở 2 xã Cát Hiệp và Cát Trinh của huyện Phù Cát. Và có thể nói đây là 2 cánh đồng mẫu lớn đầu tiên của khu vực duyên hải Nam Trung Bộ là triển khai trên cây trồng cạn và cây lạc. Thì để thành công của cái cánh đồng mẫu lớn hiện nay, như chúng tôi nhận thấy rằng là cây lạc là một trong những cây trồng thế mạnh của huyện Phù Cát và có thể chuyển đổi từ đất lúa qua đất lạc để đem lại hiệu quả cho nông dân. Vấn đề ở chỗ là đưa nhanh cái tiến bộ kỹ thuật vào để giúp cho bà con nông dân nâng cao cái hiệu quả trồng lạc hơn nữa, trong cái điều kiện là cây lạc là một cây có khả năng phát triển ổn định và bền vững cả về hiệu quả kinh tế cũng như là về khả năng chuyển đổi nhân rộng trên diện tích đất lúa và cũng như cái diện tích đất cát của huyện tỉnh Bình Định hiện nay. Cùng với công tác chuyển đổi cơ cấu cây trồng, huyện Phù Cát còn hướng dẫn tổ chức cho nông dân sản xuất theo từng cánh đồng với loại cây trồng thích hợp để vừa cho hiệu quả cao nhất, vừa đáp ứng được nhu cầu của thị trường. Vụ đông xuân này, huyện Phù Cát sản xuất được 2.926 ha đậu phộng, tăng 532 ha so với cùng kỳ, tập trung nhiều tại các xã Cát Hanh 390 ha, Cát Hiệp 570 ha, Cát Trinh 435 ha. Diện tích ngô lai cũng tăng từ 230 ha lên 282 ha. Cây hành sản xuất được 123 ha, tăng 20 ha so với cùng kỳ. Tăng cao nhất là cây ớt từ 90 ha lên 253 ha. Không chỉ có những diện tích sản xuất lúa bấp bênh, cả những vùng ruộng chủ động nước sản xuất ổn định 3 vụ lúa một năm, trong năm bà con vẫn chuyển sang làm đậu phụng. Không phải ngẫu nhiên mà diện tích cây trồng cạn ở huyện Phù Cát tăng cao như vậy, mà đây là chủ trương của ngành nông nghiệp và các địa phương nhằm chuyển đổi các diện tích trồng lúa không chủ động được nguồn nước tưới sang trồng cây trồng cạn. Thực tế hiện nay, lượng nước tại các hồ chứa tại Bình Định chỉ còn hơn 48% dung tích nước, dự đoán chỉ đủ đảm bảo cho vụ sản xuất đông xuân. Vì vậy, nếu không có những đợt mưa lớn trong thời gian sắp tới, thì trong vụ sản xuất hè thu sẽ có một diện tích lớn đất trồng lúa phải chuyển sang trồng các loại cây trồng cạn. Trong thực tế sản xuất, nếu 1 hecta sản xuất lúa cần từ 7.000 đến 8.000 mét khối nước tưới, thì cây trồng cạn chỉ cần từ 2.000 đến 2.500 mét khối nước tưới. Như vậy, cây trồng cạn chỉ cần 1/3 lượng nước tưới so với cây lúa, nên việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng của bà con đã góp phần chủ động được nguồn nước tưới cho cây trồng. Chủ trương chuyển đổi cơ cấu cây trồng đã được bà con nông dân hưởng ứng và tham gia. Vì vậy, hội thảo đầu bờ mô hình sản xuất đậu phụng vụ thu do huyện Phù Cát tổ chức mới đây đã thu hút bà con nông dân ở các xã Cát Tường, Cát Trinh, Cát Thắng, Cát Hanh, Cát Hiệp và Cát Tài tham dự. Hầu hết bà con nông dân tham gia mô hình cho rằng, ngoài việc đem lại hiệu quả kinh tế cao, cây đậu phụng còn góp phần cải tạo đất và tiết kiệm được nước tưới trong điều kiện sản xuất mà không chủ động được nguồn nước. Điều này hoàn toàn phù hợp với tình hình thiếu nước tưới, nhất là trong vụ hè thu năm nay ở các xã phía đông huyện Phù Cát. Sự thành công của chương trình cánh đồng mẫu lớn sản xuất đậu phụng trong vụ đông xuân đã tạo niềm tin cho bà con nông dân ở huyện Phù Cát tiếp tục triển khai thực hiện mô hình chuyển đổi từ 2 vụ lúa sang sản xuất 1 vụ lúa và 1 vụ màu một năm. Phù Cát đang tập trung 2 vấn đề lớn. Một là triển khai và thực hiện cái xây dựng chương trình cánh đồng mẫu lớn. 2 là tổ chức sản xuất trong điều kiện khô hạn. Thì vấn đề thứ nhất là triển khai cái chủ trương của Ủy ban nhân dân tỉnh, của Sở Nông nghiệp, thì Ủy ban nhân dân huyện Phù Cát đã có cái kế hoạch tổ chức triển khai xây dựng cánh đồng mẫu lớn, bao gồm có 4 cánh đồng mẫu lớn về cây lúa và 2 cánh đồng mẫu lớn về cây đậu phộng. Thì qua cái đánh giá kết quả chung thì cho thấy là cái triển khai thực hiện cánh đồng mẫu lớn là thực hiện vẫn đảm bảo đúng 5 cái tiêu chí của tỉnh đề ra. Trong đó cái nổi lên là đặc biệt là đối với cây đậu phộng thì mô hình cánh đồng mẫu lớn đã đạt được các mục tiêu là năng suất tăng hơn, chi phí giảm hơn và hiệu quả kinh tế đem lại cho bà con nông dân khá hơn, mà đặc biệt là chú trọng sử dụng các cái loại phân như hữu cơ, rồi chế phẩm vi sinh và chế phẩm sinh học đã đem lại cái hiệu quả là giảm được chi phí và tổ chức sản xuất bền vững. Thì đối với các cánh đồng, 2 cánh đồng mẫu lớn về cây đậu phộng là đạt cái hiệu quả cũng tương đối là cao, năng suất tăng lên 4 đến 5 tạ 1 hecta và hiệu quả tăng lên hơn 10 triệu đồng 1 hecta so với đối chứng. Vấn đề thứ hai là tổ chức sản xuất trong cái điều kiện khô hạn. Thì mà cái khắc nghiệt nhất là đối với vụ hè thu năm nay. Hiện nay hầu hết trên địa bàn huyện thì các cái hồ chứa nước là còn nước rất là ít hoặc là đã khô.
Do đó là chúng tôi có cái tập trung chỉ đạo và tổ chức chống hạn trong cái điều kiện vấn đề thứ nhất cần phải tập trung đó là chuyển đổi cơ cấu cây trồng để thực hiện chuyển đổi khoảng gần 1.500 ha từ đất ruộng lúa sản xuất vụ hè thu sang sản xuất các loại cây trồng cạn, mà cụ thể như là cây đậu phộng là khoảng 800 ha trong cái tổng số 1.500 ha. 700 ha còn lại thì tập trung cho các loại cây khác như là ngô, mè và một số loại cây trồng cạn khác. Vấn đề thứ hai là tổ chức khoanh vùng và bố trí sản xuất nhằm đảm bảo là những vùng mà ăn chắc đảm bảo nước tưới thì bố trí cho cây lúa, và những nơi có điều kiện bơm tát được thì triển khai cái việc là sản xuất các loại cây trồng cạn. Vấn đề thứ ba trong cái sản xuất trong cái điều kiện khô hạn đó là đào ao, khoan giếng, tận dụng các cái nguồn mạch nước ngầm, sông suối để mà bơm tát tập trung cho cái sản xuất cây trồng cạn năm nay. Trong những năm qua, huyện Phù Cát đã chỉ đạo Phòng Nông nghiệp và Trạm khuyến nông huyện đưa nhanh các tiến bộ kỹ thuật mới vào sản xuất, như đưa các giống đậu mới có năng suất cao, chịu thâm canh, hạn chế được sâu bệnh hại. Tuy nhiên, qua thực tế sản xuất trên đồng ruộng cho thấy, việc ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật còn hạn chế. Đa số bà con nông dân ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật chưa hợp lý, chất lượng giống chưa tốt, dẫn đến sâu bệnh phát sinh, đặc biệt là bệnh héo rũ, héo xanh trên cây đậu phụng. Đây là vấn đề đặt ra cho các ngành chuyên môn cần có biện pháp kỹ thuật thích hợp để giảm chi phí sản xuất như thuốc bảo vệ thực vật, bón phân hóa học, giảm thiểu tối đa việc ô nhiễm môi trường, đồng thời đưa nhanh công tác chuyển giao tiến bộ khoa học kỹ thuật đến tận hộ nông dân. Hiệu quả kinh tế từ cây đậu phụng đem lại rất cao, nhưng một trong những khó khăn mà bà con nông dân gặp phải là chưa chủ động được nguồn giống có chất lượng cao. Do phải mua giống từ các cơ sở sản xuất ở ngoại tỉnh, nên chi phí đầu tư sản xuất tăng cao, vì thế lợi nhuận sẽ giảm. Có thể nói, việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng trong thời gian qua ở Bình Định cũng vì mục tiêu chính là nâng cao hiệu quả kinh tế trong sản xuất. Điều này hoàn toàn phù hợp với quy luật sản xuất và phát triển. Tuy nhiên, vấn đề chính trong sản xuất nông nghiệp không chỉ vì năng suất và chất lượng mà còn liên quan đến giá cả trong việc tiêu thụ sản phẩm. Như vậy, việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng phù hợp đã góp phần tích cực trong việc nâng cao giá trị sản xuất nông nghiệp. Điều này càng thể hiện rõ qua việc phát triển cây đậu phụng ở huyện Phù Cát. Chuyên mục Nông nghiệp nông thôn của truyền hình Bình Định đến đây là hết. Cảm ơn bà con nông dân, quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.